Việc nâng cấp một cái căn nhà thông thường thành một cái căn nhà thông minh tôi cho rằng khá là dễ. 33% cái lượng CO2 thải ra không khí thực ra đến từ những ngôi nhà chúng ta đang sống. Khi chúng ta đi ra khỏi nhà, chúng ta quên không tắt hệ thống điện hoặc nước, chúng ta hoàn toàn có thể điều khiển được nó. Cứ 100 hộ gia đình thì chúng ta có 12 hộ gia đình đang sử dụng cái nhà thông minh. Thế thì ngôi nhà của tương lai sẽ là ngôi nhà như thế nào? Chào mừng các bạn đến với chương trình Home and Beyond. Tôi là Nguyễn Cao Trí, Phó Tổng Giám đốc của tập đoàn Schneider Electric tại Việt Nam và Cambodia. Schneider Electric là một tập đoàn toàn cầu chuyên cung cấp các giải pháp về phần mềm kỹ thuật số, về các cái giải pháp tự động hóa cũng như các giải pháp quản trị nguồn năng lượng tại tất cả các cái phân khúc khách hàng bao gồm dân dụng, công nghiệp cũng như là các tòa nhà thương mại. Tôi rất vui được cùng với Fillmore và Vietcetera cùng chia sẻ cái góc nhìn của Schneider Electric về một cái đề tài không hề mới nhưng mà rất thú vị. Đó là Smart Home, ngôi nhà thông minh. Lý do nó thú vị là bởi vì đây là một cái đề tài tuy cũ nhưng mà đang có một cái xu hướng phát triển rất là lớn, không chỉ ở trên thế giới mà tại Việt Nam. Và câu hỏi đầu tiên của chúng ta ngày hôm nay là thế nào là một ngôi nhà thông minh? Trước khi đến với khái niệm ngôi nhà thông minh thì chúng ta hãy cùng coi lại thế nào là một ngôi nhà không thông minh. Đúng không ạ? Ngôi nhà không thông minh có nghĩa là tất cả các cái thiết bị trong ngôi nhà đó chỉ hoạt động một cách đơn lẻ với những cái tính năng riêng biệt mà nhà sản xuất họ tạo ra cho nó. Và khi nói đến ngôi nhà thông minh, điều đó có nghĩa là các cái thiết bị điện tử đó sẽ được kết nối lại với nhau thông qua một cái hệ thống phần mềm hoặc thông qua một cái lập trình nào đó, và nó phục vụ cho cái nhu cầu của người sử dụng. Đó là một cái nhu cầu làm sao mang lại cái tiện ích tốt nhất, mang lại cái sự thoải mái tốt nhất và mang lại cái tính kết nối cho người tiêu dùng với tất cả những cái thiết bị đó. Thế thì tất cả các thiết bị điện tử đó nó sẽ được kết nối thông qua những cái giao diện rất đơn giản mà các bạn có thể rất quen thuộc. Ví dụ như là Bluetooth, ví dụ như là Wi-Fi, hoặc là những cái trình duyệt, những cái giao diện phức tạp hơn như là Zigbee hoặc là KNX. Và người tiêu dùng sử dụng một cái phần mềm hoặc là sử dụng những cái bảng điện tử để điều khiển các cái thiết bị đó. Và ngày nay thì các bạn thấy với cái sự phát triển của smartphone hoặc là máy tính bảng thì chúng ta dễ dàng điều khiển từ xa ngôi nhà của chúng ta thông qua các ứng dụng với smartphone, với máy tính bảng hoặc ngay cả thậm chí trên các cái giao diện web. Câu hỏi tiếp theo của chúng ta là thị trường và xu hướng của smart home toàn cầu cũng như là tại Việt Nam đang diễn ra như thế nào? Theo báo cáo mới nhất của Statista, một công ty nghiên cứu thị trường độc lập, thì cho thấy là thị trường nhà thông minh trên toàn cầu đạt được 117 tỷ đô la Mỹ vào năm 2022. Đây là một con số rất là lớn. Và trong đó thì dẫn đầu thị trường này đó là Mỹ với hơn 31 tỷ đô la. Và tiếp theo là các cái thị trường lớn khác như là Trung Quốc, như là Vương quốc Anh, như là Đức và Nhật Bản. Và cũng theo Statista thì chúng ta sẽ có cái tỷ lệ xâm nhập về cái Smart Home tăng lên tới 23% vào năm 2027. Điều đó có nghĩa là gì? Số lượng cái Smart Home tại Việt Nam sẽ tăng lên khoảng 6 triệu hộ gia đình sử dụng vào năm 2027. Thì nếu chúng ta tính về cái giá trị của một cái Smart Home là khoảng 800 đô đi, đâu đó khoảng 20 triệu Việt Nam đồng, thì chúng ta có một cái thị trường khoảng 23 triệu đô la Mỹ vào năm 2022 và nó sẽ tăng lên khoảng 46 triệu đô la Mỹ vào năm 2027. Tại thị trường Việt Nam thì chúng ta thấy rằng cái tỷ lệ xâm nhập này thấp hơn trên toàn thế giới. Tuy nhiên, con số cũng rất là ấn tượng với khoảng 12%. Điều đó có nghĩa là cứ 100 hộ gia đình thì chúng ta có 12 hộ gia đình đang sử dụng cái nhà thông minh. Theo một cuộc thống kê về dân số và hộ gia đình năm 2019 thì với 95 triệu dân ở Việt Nam, 3,2 triệu hộ gia đình đang sử dụng Smart Home vào năm 2022, cũng như là hơn 6 triệu hộ gia đình đang sử dụng Smart Home vào năm 2027, thì chúng ta có một cái thị trường Smart Home là khoảng 23 triệu vào năm 2022, cũng như là 46 triệu vào năm 2027. Đây là một thị trường khá tiềm năng đối với Việt Nam. Câu hỏi tiếp theo tôi cho rằng là một câu hỏi khá là thú vị bởi vì nó mang cái tính xuyên suốt. Đó là câu chuyện Smart Home của quá khứ, của hôm nay và của tương lai sẽ như thế nào. Thế thì chúng ta bắt đầu với câu chuyện là Smart Home của quá khứ như thế nào. Như tôi đã nói ban đầu thì Smart Home của quá khứ đơn giản chỉ là việc kết nối các cái thiết bị điện, các cái thiết bị thông minh
ở tại ngôi nhà của chúng ta. Tuy nhiên sự khác biệt lớn là gì? Là các thiết bị đó chỉ được kết nối trong một cái không gian nhỏ, ví dụ như là trong một cái phòng hoặc là riêng trong một cái căn bếp, và nó phục vụ cho một cái nhu cầu cố định nào đó. Đó là cái thế hệ đầu tiên của Smart Home, của nhà thông minh mà chúng ta đã thấy ở trên thị trường. Và Smart Home của ngày hôm nay thì đã được cải tiến rất là nhiều nhờ vào sự phát triển của công nghệ thông tin, nhờ sự phát triển của phần mềm, cũng như là của tất cả những công nghệ mới như chúng ta thấy, ví dụ như AI chẳng hạn. Smart Home của ngày hôm nay tôi cho rằng nó có 3 cái đặc tính mà hoàn toàn khác biệt so với một cái Smart Home của quá khứ. Đặc tính thứ nhất đó là AI và cá nhân hóa. Đặc tính thứ hai đó chính là tiết kiệm năng lượng và thân thiện với môi trường. Và đặc tính thứ ba đó là an toàn về điện, an toàn về quản lý năng lượng. Thế thì với cái đặc tính đầu tiên đó là AI và cá nhân hóa, điều đó có nghĩa là sao? Nghĩa là tất cả các cái thiết bị điện, tất cả các thiết bị thông minh của chúng ta không chỉ được giới hạn ở tại một cái không gian nhỏ là phòng hay là một cái phạm vi trong cái ngôi nhà của chúng ta, mà nó được tích hợp cho cả một cái không gian lớn hơn, đó là tổng thể một ngôi nhà. Và sự khác biệt là gì? Là Smart Home sẽ dựa vào cái thói quen sinh hoạt của cái người tiêu dùng đó, để từ đó có những cái thuật toán làm sao để giúp cho người tiêu dùng có thể tận hưởng một cái không gian thoải mái nhất. Bởi vì mỗi người chúng ta sẽ có thói quen sinh hoạt khác nhau. Và AI đó sẽ kết hợp với các cái thiết bị ngoại vi, ví dụ như là cảm biến nhiệt, cảm biến chuyển động, cảm biến về ánh sáng vân vân, để làm sao người sử dụng có thể có một không gian thoải mái nhất. Thì đó là cái tính cá nhân hóa của cái Smart Home của ngày hôm nay. Cái yếu tố thứ hai đó chính là thân thiện với môi trường và tiết kiệm năng lượng. Điều đó thể hiện ở 2 khía cạnh. Khía cạnh đầu tiên thì các bạn đã thấy là ngày hôm nay thì hầu như các cái ngôi nhà thông minh đều có nhiều cái nguồn năng lượng khác nhau. Cái nguồn đầu tiên là chúng ta hòa vào cái điện lưới, từ cái điện lưới chính, đúng không ạ? Và cái nguồn thứ hai đó là năng lượng tái tạo. Và Smart Home cho phép cái ngôi nhà của chúng ta tùy vào từng thời điểm thì lựa chọn cái nguồn điện lưới, để từ đó mà chúng ta có thể tối ưu hóa cái việc sử dụng năng lượng của chúng ta, làm sao chúng ta có thể tiết kiệm nhiều nhất. Đó là yếu tố đầu tiên. Yếu tố thứ hai cũng dựa vào một phần AI, có nghĩa là Smart Home sẽ dựa vào cái thói quen sinh hoạt của chúng ta để lập trình và để tối ưu hóa cái việc sử dụng năng lượng. Tôi ví dụ chúng ta sử dụng một cái xe hơi điện hoặc là xe máy điện, thì hoàn toàn Wiser hoặc là hoàn toàn Smart Home có thể giúp cho chúng ta lựa chọn cái thời điểm nào tối ưu hóa nhất để sạc cái xe của chúng ta, để chúng ta có thể tiết kiệm cái bưu điện nhiều nhất. Thì tôi cho rằng đó là cái tính thân thiện với môi trường và tối ưu hóa về mặt quản lý năng lượng. Và cái đặc tính thứ ba của Smart Home ngày hôm nay đó là an toàn trong sử dụng năng lượng và quản lý thiết bị điện. Thì ở đây tôi có 3 khía cạnh. Khía cạnh thứ nhất tôi cho rằng nó cũng khá cơ bản thôi. Đó là việc sử dụng các cái hệ thống camera an ninh hoặc là các cái hệ thống an ninh ở phía ngoài của ngôi nhà của chúng ta, để giúp cho ngôi nhà của chúng ta an toàn hơn, đúng nghĩa là chúng ta sống trong một cái môi trường mà chúng ta cảm thấy an toàn cùng với gia đình, những người thân của mình. Cái khía cạnh thứ hai của an toàn điện nghĩa là chúng ta được đảm bảo, ngôi nhà của chúng ta được đảm bảo là cái nguồn cung cấp điện của chúng ta không bị gián đoạn. Và khía cạnh thứ ba của việc an toàn là gì? Là chúng ta có thể hoàn toàn dự đoán, dự báo những cái rủi ro về chập điện, về cháy nổ trong việc sử dụng thiết bị điện. Thì tại sao tôi nói về khía cạnh này? Bởi vì ngày nay chúng ta có nhu cầu sử dụng rất nhiều những cái thiết bị điện ở trong ngôi nhà của chúng ta. Và chúng ta thường sẽ có một cái xu hướng là không để ý đến cái nguồn điện hoặc là dòng điện hoặc là tải trọng của điện. Và đôi khi chúng ta sẽ có những cái rủi ro về quá tải, hoặc chúng ta có những cái rủi ro về dòng rò có thể xảy ra và ảnh hưởng đến cái ngôi nhà của chúng ta. Thì với những cái thiết bị trong Smart Home của ngày hôm nay thì hoàn toàn có thể giúp chúng ta ngăn chặn những cái rủi ro đó trong cái cuộc sống hàng ngày ở tại ngôi nhà thông minh của chúng ta. Thế thì ngôi nhà của tương lai sẽ là ngôi nhà như thế nào? Thì hầu hết chúng ta đang nhìn vào câu chuyện là 2030 đến 2050, đó là một cái ngôi nhà thông minh Net Zero. Tôi có một số liệu khá là thú vị chia sẻ với các bạn từ phía Schneider Electric. Đó là 33% cái lượng CO2 thải ra không khí thực ra đến từ những ngôi nhà chúng ta đang sống, chứ không phải chỉ đến từ các khu công nghiệp hoặc là đến từ những cái khí thải của các phương tiện giao thông. Chính vì vậy tôi cho rằng cái tầm nhìn về ngôi nhà Net Zero trong tương lai đó là cực kỳ cần thiết. Chúng ta cùng bắt đầu với câu chuyện ngôi nhà thông minh Net Zero là gì? Net Zero có nghĩa là cái năng lượng CO2 mà chúng ta thải ra môi trường nó sẽ được bù vào bằng đúng cái năng lượng tái tạo mà chúng ta có thể tạo ra trong ngôi nhà đó, thì nó gọi là Net Zero.
Thế thì làm sao để chúng ta đạt được một cái ngôi nhà thông minh net zero? Thì chúng ta có hai cách. Hoặc là chúng ta sẽ phải cố gắng tối ưu hóa và tiết kiệm năng lượng ở những cái thiết bị mà chúng ta sử dụng. Và cách thứ hai là chúng ta làm sao để tạo ra nhiều cái năng lượng tái tạo hơn. Thế như chúng ta thấy là ngày nay chính phủ Việt Nam cũng khuyến khích rất nhiều trong việc là lắp đặt các hệ thống năng lượng mặt trời, đúng không ạ? Để tạo ra nhiều nguồn năng lượng mới. Nhưng ngược lại, ở trong một cái ngôi nhà thông minh net zero thì chúng ta cũng phải tiếp tục chúng ta tối ưu hóa các cái phần thiết bị điện chúng ta sử dụng. Tôi ví dụ, chúng ta tối ưu hóa hệ thống HVAC ở tại ngôi nhà chúng ta để tiết kiệm năng lượng. Chúng ta cũng có thể tối ưu hóa bằng việc là chúng ta liên kết cái việc sử dụng nguồn điện lưới và cái nguồn năng lượng tái tạo ở trong những cái thời điểm thích hợp để tối ưu hóa cái nguồn năng lượng chúng ta sử dụng. Chúng ta cũng có thể tối ưu hóa bằng việc là tận dụng việc sử dụng tất cả những cái nguồn ánh sáng, hoặc là sử dụng tất cả những cái nguồn cung cấp ánh sáng mà có thể tối ưu hóa về mặt tiêu thụ năng lượng. Và cuối cùng chúng ta cũng thể sử dụng tất cả những cái thiết bị không chỉ ở trong nhà, ví dụ như là tivi, tủ lạnh để tiết kiệm năng lượng, mà chúng ta cũng có thể sử dụng các cái nguyên vật liệu để xây nên ngôi nhà. Tôi ví dụ như là cửa, những cái hệ thống cửa có thể cắt nhiệt, đảm bảo không thoát nhiệt, và chúng ta có thể tối ưu hóa cái nguồn năng lượng sử dụng tại trong ngôi nhà thông minh của chúng ta. Theo Navigant Research thì hiện tại số lượng cái ngôi nhà net zero của chúng ta đang có năm 2019 là khoảng 57.000 căn nhà. Và với tốc độ tăng trưởng bình quân mỗi năm là 28% thì chúng ta sẽ đạt được hơn 530.000 căn nhà trên toàn thế giới vào năm 2028. Và ngoài ra thì chúng ta cũng có thể thấy được rằng hơn một nửa GDP trên toàn thế giới hiện tại đang được tạo ra ở các cái khu vực kinh tế mà các cơ quan quản lý đang đặt mục tiêu đưa cái lượng khí thải về net zero trong năm 2050. Điều đó có nghĩa là ngôi nhà thông minh net zero sẽ là một xu thế tất yếu trên toàn thế giới cũng như ở Việt Nam. Và câu hỏi tiếp theo tôi cho rằng cũng khá là thú vị, rằng là Smart Home, ngôi nhà thông minh có thực sự liên quan tới những thứ xảy ra trong ngôi nhà của chúng ta hay không? Tôi cho rằng câu trả lời là không. Hãy bắt đầu với chuyện là với Smart Home thì đâu là những cái thiết bị mà chúng ta có để liên kết cái sự thông minh trong ngôi nhà của chúng ta. Chúng ta thấy có rất nhiều thiết bị thông minh, ví dụ như là hệ thống chiếu sáng thông minh, chúng ta có hệ thống rèm cửa tự động thông minh, chúng ta có hệ thống giải trí thông minh, chúng ta có hệ thống điều hòa thông minh, chúng ta có thiết bị gia dụng thông minh, và chúng ta có hệ thống an ninh trong ngôi nhà. Thế thì ngay tại ngôi nhà của chúng ta, các cái thiết bị đó phía trong ngôi nhà thì chúng ta có thể dễ dàng thấy được ba cái tính năng chính nó xảy ra trong ngôi nhà của chúng ta. Đầu tiên đó là hệ thống điều hòa không khí, nước và điện. Thế thì hệ thống này xảy ra trong ngôi nhà để đảm bảo cho chúng ta có thể tiết kiệm và tối ưu hóa. Chúng ta cũng có thể chống lãng phí khi chúng ta đi xa, hoặc là khi chúng ta đi ra khỏi nhà, chúng ta quên không tắt hệ thống điện hoặc nước, chúng ta hoàn toàn có thể điều khiển được nó. Hoặc là chúng ta hoàn toàn có cái sự thoải mái dựa vào, như tôi nói lúc đầu, là dựa vào sự cá nhân hóa trong cái thói quen sinh hoạt của chúng ta. Và ngôi nhà thông minh có thể cho chúng ta cái đề xuất sử dụng tối ưu hóa nhất đối với cái sở thích của mình. Một cái tính năng thứ hai trong ngôi nhà của chúng ta đó là ánh sáng thông minh cho toàn ngôi nhà. Điều này thể hiện ở hai khía cạnh. Khía cạnh thứ nhất đó là làm sao để có thể tối ưu hóa và sử dụng những cái ánh sáng tự nhiên để trong ngôi nhà của chúng ta, để từ đó chúng ta tiết kiệm được cái nguồn năng lượng điện. Và yếu tố thứ hai đó là làm sao chúng ta sử dụng các cái thiết bị có thể tiết kiệm được nguyên liệu ở trong cái ngôi nhà của chúng ta. Và yếu tố thứ ba nó cũng là tính cá nhân hóa, làm sao để chúng ta có một cái hệ thống ánh sáng là nó phù hợp với lại cái sở thích và cái tính cá nhân của mỗi người chúng ta. Yếu tố thứ ba ở đây trong ngôi nhà đó là hệ thống rèm cửa và điều hòa tự động. Thì tất cả những cái ứng dụng thông minh đối với các cái thiết bị này nó giúp cho chúng ta có một cái không gian sống kết nối không chỉ ở tại cái phòng mà chúng ta đang ở, mà cho hoàn toàn một cái ngôi nhà mà chúng ta đang sống. Thế thì khi chúng ta nói là outside home, nghĩa là ra khỏi cái khuôn viên căn nhà của chúng ta, thì thiết bị thông minh hoặc là ngôi nhà thông minh bao gồm là gì? Khía cạnh thứ nhất đó là những ứng dụng hết sức cơ bản, đó là hệ thống camera thông minh và hệ thống an ninh thông minh cho ngôi nhà của chúng ta, từ ngoài cổng cho đến sân vườn, để đảm bảo chúng ta có một môi trường sống thực sự thoải mái và an ninh cho cả gia đình của mình. Tuy nhiên không chỉ có ứng dụng cơ bản đó, mà ngày nay với sự giúp đỡ của IoT, Internet vạn vật, thì chúng ta thấy rằng có sự tích hợp giữa tất cả các thiết bị
ra khỏi cái phạm vi đơn giản là camera an ninh hoặc là hệ thống bảo vệ an ninh cho ngôi nhà. Khi chúng ta sống ở tại một cái căn hộ hay là một ngôi nhà thông minh, chúng ta hoàn toàn có thể liên kết được với tất cả những cái dịch vụ ở trong cái tòa nhà chúng ta đang sống. Tôi ví dụ, chúng ta hoàn toàn có thể kiểm tra được là ở phòng gym hoặc là ở nhà hàng, ở nơi cái tòa nhà chúng ta đang sống, cái traffic, nghĩa là cái mật độ khách ở đó như thế nào để chúng ta có thể dàng đặt chỗ, hoặc là chúng ta có thể dễ dàng tạo ra những cái QR code để từ đó chúng ta gửi xuống hệ thống quản trị của tòa nhà để chúng ta tiếp đón khách của chúng ta khi họ đến cái ngôi nhà mà không cần phải gọi cho chúng ta xuống để tiếp đón ở tại tầng hầm chẳng hạn. Thì tất cả những cái ứng dụng IoT đó nó làm cho cuộc sống của chúng ta trở nên tiện nghi, dễ dàng, và sự thông minh này nó vượt khỏi giới hạn là tại chính cái ngôi nhà chúng ta đang sống. Và câu hỏi tiếp theo tôi cho rằng khá là thực tiễn. Đó là chúng ta có thể dễ dàng nâng cấp một căn nhà thông thường thành một căn nhà thông minh hay không? Và Schneider Electric có giải pháp gì cho việc nâng cấp đó? Ngày nay với sự phát triển công nghệ thông tin như tôi nói ban đầu, thì việc nâng cấp một cái căn nhà thông thường thành một cái căn nhà thông minh tôi cho rằng khá là dễ. Mà chúng ta không cần phải đập phá hoặc là chúng ta không cần phải lắp đặt những cái dây điện hoặc là tất cả những cái thiết bị phức tạp lên trên cái ngôi nhà hiện hữu của chúng ta. Và chi phí hiện tại để chúng ta có thể lắp đặt một hệ thống ngôi nhà thông minh cơ bản thì đâu đó ở khoảng 14 đến 25 triệu Việt Nam đồng. Và để nâng cấp một cái ngôi nhà thông thường lên một ngôi nhà thông minh thì như tôi nói ban đầu, chúng ta có hai phần là phần cứng và phần mềm. Thì phần mềm đó chính là cái hệ thống giải pháp về software, về application mà nhà cung cấp có thể trang bị cho các bạn. Tuy nhiên để ngôi nhà trở nên thông minh thì các bạn cũng phải trang bị thêm tất cả các cái phần cứng khác. Thì các hệ thống phần cứng bao gồm bộ điều chỉnh nhiệt thông minh, hệ thống đèn thông minh, hệ thống công tắc và ổ cắm thông minh, hệ thống giọng nói hoặc là loa thông minh, bảo mật thông minh cũng như là khóa thông minh. Thì tất cả những thiết bị đó sẽ giúp cho ngôi nhà của chúng ta khi kết hợp với lại phần mềm trở nên một cái ngôi nhà thông minh. Thì tại Schneider Electric thì chúng tôi có một giải pháp nhà thông minh là Wiser. Chúng tôi đã triển khai ở Việt Nam. Và hiện tại thì chúng tôi đã cung cấp cái giải pháp này cho hơn 5.000 căn hộ tại Việt Nam, cho những dự án rất là lớn, ví dụ như là Grand Hàng Bài, Fillmore, Đờ Sóng, cũng như là các cái dự án cao cấp khác ở tại Việt Nam. Và các thiết bị thông minh Wiser của chúng tôi bao gồm các cái công tắc thông minh cho đèn, cho rèm, cho cửa chớp. Chúng tôi cũng có hệ thống điều khiển all-in-one, nghĩa là tất cả trong một, cho các cái thiết bị điện ở trong nhà, ví dụ như là quạt, điều hòa không khí hoặc là hệ thống giải trí. Chúng tôi cũng có các hệ thống cảm biến thông minh về cửa sổ, cửa ra vào, cảm biến chuyển động. Chúng tôi có hệ thống điều khiển năng lượng thông minh cho ngôi nhà của mình. Và chúng tôi cũng có hệ thống phòng ngừa rủi ro an toàn cháy nổ. Thì tôi nghĩ rằng đây là những cái thiết bị rất cơ bản để tạo ra sự khác biệt cho một cái ngôi nhà thông minh. Và giải pháp Wiser của chúng tôi rất dễ dàng sử dụng để có thể kết nối với tất cả các cái thiết bị khác thông qua ứng dụng Wiser. Thì ứng dụng Wiser ngày nay của Schneider Electric đang được cung cấp miễn phí cho người tiêu dùng. Và ứng dụng quản lý Wiser hiện tại của chúng tôi thì có thể tương thích với tất cả các cái nền tảng bao gồm iOS, Android cũng như là Alexa. Và câu hỏi cuối cùng của chúng ta ngày hôm nay là có những quy định pháp lý nào cần phải lưu ý khi phát triển Smart Home tại Việt Nam? Hiện nay thì chúng ta cũng đã có cái chủ trương trong việc phát triển các đô thị thông minh hoặc là ngôi nhà thông minh ở tại Việt Nam. Tuy nhiên chúng ta vẫn chưa có một cái hành lang pháp lý hoặc là một cái luật, một cái định nghĩa cụ thể thế nào là nhà thông minh. Cũng như là chúng ta chưa có những cái quy định cụ thể đi xa hơn trong việc là làm sao để chúng ta bảo vệ những cái nguồn thông tin, tất cả những cái data mà chúng ta có ở trong cái ngôi nhà, khu đô thị thông minh đó. Thì đó là tôi cho rằng đó là những cái thực tại đang xảy ra ở tại Việt Nam hiện nay. Ngoài ra là chúng ta cũng chưa có một cái cơ chế nào đó để có thể khuyến khích các cái nhà đầu tư để có thể phát triển nhà thông minh nhiều hơn thông qua việc hỗ trợ hoặc là thông qua việc có những cái chính sách để có những cái lợi ích cho nhà đầu tư khi các nhà đầu tư đó tập trung phát triển các cái đô thị thông minh. Thì tôi cho rằng trong hai vấn đề này, ở vấn đề đầu tiên về hành lang pháp lý thì những cái nhà cung cấp giải pháp cũng như là nhà cung cấp thiết bị cho cái Smart Home nên ngồi lại cùng với lại các nhà phát triển đô thị để từ đó có thể
thúc đẩy cái quá trình thông minh hóa những cái đô thị, những cái ngôi nhà thông minh. Và từ đó chúng ta kêu gọi sự quan tâm của chính phủ, của nhà nước để làm sao có thể nhanh chóng xây dựng hành lang pháp lý, cũng như là có những cái hỗ trợ đối với những cái đối tượng mà chúng ta đang thực hiện câu chuyện là làm sao đưa nhiều cái ngôi nhà thông minh hơn cho người dân sử dụng. Về vấn đề thứ hai trong việc bảo vệ cái thông tin của người dùng, bảo vệ data của người tiêu dùng, thì tôi cho rằng trong khi chúng ta chờ đợi hành lang pháp lý thì ngắn hạn chúng ta có thể cân nhắc để sử dụng những cái dịch vụ của bên thứ ba, những cái đơn vị đã có những cái nền tảng sẵn và được chứng nhận trong việc là bảo vệ thông tin của người tiêu dùng tại các khu đô thị hoặc là các cái ngôi nhà thông minh. Cảm ơn các bạn đã theo dõi chương trình Home and Beyond ngày hôm nay, và chúng tôi hy vọng rằng trong một lượng thời gian khá là ngắn thì hôm nay chúng tôi đã có thể chia sẻ với các bạn những khái niệm cơ bản cũng như là xu thế của ngôi nhà thông minh, không chỉ ở trên thế giới mà tại Việt Nam. Như tôi đã chia sẻ ở trong chương trình, 33% cái lượng CO2 thải ra không khí trên toàn cầu đến từ ngôi nhà mà chúng ta đang sống. Chúng tôi kêu gọi tất cả các bạn cùng chung tay với chúng tôi để xanh hóa môi trường sống của chúng ta bằng việc chúng ta cải tiến ngôi nhà của chúng ta thành một ngôi nhà thông minh. Ở đó chúng ta không chỉ có một cuộc sống tiện nghi hơn, tốt đẹp hơn, mà chúng ta còn đóng góp vào việc làm sao cho trái đất của chúng ta xanh và sạch cho tương lai. Một lần nữa cảm ơn tất cả các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong những chương trình Home and Beyond tập sau.